một loại thuốc mềm tải cá ok. Câu sông hồ các kiểu con đà điểu được nha. Giá bình dân, cần thủ thưởng ngay Dry Dog này nha. Có màu cam và vàng đột chuối, có size từ 0.33 đến 0.65. Kéo cá thì cỡ này nè. Khách hàng đã từng mua, trải nghiệm và đánh giá 5 sao rất nhiều. Để anh em có nhiều điều kiện trải nghiệm, trong tháng 11 này, cuộn cước 170k chỉ còn 150k thôi. Chưa hết đâu nha. Vừa rồi cô Kiều đi Thái có mang dòng lưỡi giết biển mới về nè, kèm hẳn trong đơn hàng cho anh em, cùng với dây leader luôn. Trợ giá còn chỉ 150k, còn được thêm lưỡi và leader. Chần chờ gì nữa, anh em bấm ngay vào giá hàng nha.